You can be the peanut butter to my jelly. You can be the butterflies I feel in my belly. You can be the captain and I can be a first mate. You can be the chills that I feel on our first date. You can be the hero and I can be a sidekick. You can be the tear that I cry if we ever split. You can be the rain from the cloud when it's storming. Or you can be the sun when it shines in the morning. Don't know if I could ever be without you, cause boy, you complete me. And in time, I know that we'll both see that we're all we need. Cause you're the apple to my pie, you're the straw to my berry, you're the smoke to my high, and you're the one I wanna marry. Cause you're the one for me, for me. Shoes and I can be the laces. You can be the heart that I spill on the pages. You can be the vodka and I can be the chaser. You can be the pencil and I can be the paper. You can be as cold as the winter weather, but I don't care as long as we're together. Don't know if I could ever be without you, cause boy, you complete me. And in time I know that we'll both see that we're all. Cause you're the apple to my pie, you're the straw to my berry, you're the smoke to my high, and you're the one I wanna marry. Cause you're the one for me, for me. And I'm the one for you, for you. You take the both of us, and we're the perfect two. And you know that I think about you. Maybe life was good to me, but you just made it better. I love the way you stand by me through any kind of. Just wanna make your day. When you feel the world is on your shoulders, don't wanna make it worse. Just wanna make us one. Baby, tell me I will do whatever. It feels like nobody ever knew me until you knew me. Feels like nobody ever loved me until you loved me. Feels like nobody ever touched me until you touched me. Baby, nobody, nobody until you. Baby, it just took one hit of you, now I'm a bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng.
nguyện cầu ta hạnh phúc bền lâu. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Thưa gia đình ông bà Hân Nguyệt, hôm nay ngày lành thảm tục, hai cháu Tình và Thánh cũng đã tìm hiểu nhau với thời gian hơn 4 năm, thì được sự đồng ý của họ gái và ông bà anh em ta, thì chúng tôi họ trai xin đưa lễ vật trâu cáo để biểu thị cái mong muốn là xin gia tộc họ gái với xin ông bà anh em cho phép tròn ngày lành tháng tốt để làm lễ cho hai cháu được hạnh phúc mỹ mãn. Xin Hà Nội, tôi thay mặt cho gia đình bên ngoài thì được sự thống nhất của hai gia đình và xuất phát từ cái tình yêu của hai cháu, hôm nay gia đình bên nội lên đặt vấn đề và tặng một số quà gửi gắm trong ngày hạnh phúc của hai cháu, thì thay mặt cho Hà Nội Hà Ngoại là xin cảm ơn các vị Hà Nội đã bớt thời gian lên đây để chứng chia cái niềm vui của hai cháu. Và cũng xin chân thành cảm ơn các vị Hà Nội rồi xin chấp nhận cái số quà và để tạo cái điều kiện cái hành lang để cho hai cháu tiến tới hôn nhân hạnh phúc trăm năm. Xin chân thành cảm ơn cả tất cả quý vị. Đại diện Hà Nội, tôi là ba, đây là bà nội của gia đình chủ hôn, tôi là bác, tôi là anh ruột của gia đình, rồi đây là mự, tôi là mẹ của cô dâu, rồi ông bà mự, nói chung là có đủ các thành phần, nói chung bên là để tiếp đón bên Hà Nội một cách long trọng và tốt đẹp. Chúng tôi là cùng đoàn họ trai đến đây cũng vì điều kiện của là quê hương cái xã cho nên cũng không được đầy đủ lắm, nhưng mà tôi cũng xin giới thiệu rằng tôi là lấy cái ó đầu của Tình, nhưng mà bởi vì cái điều kiện ngoài quê là bố mẹ có những cái hoàn cảnh riêng cho nên là tôi đại diện bên họ trai để tiếp nhận cái tinh thần bên họ gái và tình cảm của gia đình họ ta. Thì còn ở đây là chú mự ruột, và đây là chú mự thứ hai của trường của cháu Tình, còn ở đó là cả con cháu anh em. Thì như trên tinh thần thì đầy đủ thì nó cũng có mức độ nào đó, thì dùng xin phép là giới thiệu với họ gái vì anh em gia đình ta như thế. Rồi, xin cảm ơn ông nội, rồi bắt tay bà mẹ cho nó vui vẻ tí nhé, hay bắt tay mừng cái rồi bắt tay chụm cái.
xin nhận tất cả cái số quà của Hà Nội mang lên, và cũng một lần nữa là cũng xin chân thành cảm ơn Hà Ngoại đã thể hiện cái tình cảm chân thành đối với bên Hà Ngoại chúng tôi nhé. Xin dù đau vẫn cao.
chỉ yêu mỗi em. Hãy nhìn vào đôi mắt anh để cảm nhận bao đắm say. Xem ai yêu mình em, sẽ nhớ thương từng đêm. Cho dù sẽ có đớn đau, cho dù lạc nhau rất lâu, nếu chúng ta còn yêu, sẽ mãi luôn quay về bên nhau. Chẳng thể cách xa đâu, nếu trái tim kia còn rung động. Anh sẽ bước theo em đến cuối đường. Đón nắng sớm đêm tàn bên lạc nhau rất lâu.
xuống đó. Bên em đi trên con đường quen ngập tràn biết bao âm thanh yêu thương rộn vang, ngày vui bước đi thanh thang, mùa yêu đã về ngập tràn. Em nghe con tim em đập nhanh từ khi có anh, mong manh trong em phút giây hạnh phúc ghé qua nơi đây, tình yêu đã về sâu xưa. Này anh hát câu yên bình. Mùa xuân hoa nở lung linh đồng sinh, cầm cây đàn trên tay anh đây, anh đang lên tình ca mới viết tặng em tình yêu nhỏ bé là la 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 la. Yêu một ai là khi từ trong nghĩ suy là bao để mong, đời em đã vui hơn xưa vì ta đã gần bên nhau. Love me, love me, aha, kiss me, kiss me. Love me, love me, aha, kiss me, kiss me. Thân cô biết đang đi la cà, anh thì đang ngồi ăn cơm gà, em thì đang tung tăng hát ca. Thân cô biết bắn mũi tên cái đùng, anh nghe hai tay lùng bùng, nghi là trúng thiên sát ái tình mà thiệt trúng tùm lum. Nhà anh không có dầu, anh đi xe lèo tèo, em không chở anh bèo, vậy thì ngồi lên xe anh đèo. Đi trên đường băng qua phố phường nhiều vấn vương, đi qua một mùa dài yêu thương. Này anh hát câu yên bình. Mùa xuân hoa nở lung linh đồng sinh, cầm cây đàn trên tay anh đây, anh đang lên tình ca mới viết tặng em tình yêu nhỏ bé là la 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 la. Yêu một ai là khi từ trong nghĩ suy là bao để mong, đời em đã vui hơn xưa vì ta đã gần bên nhau. Cây đàn trên tay anh đấy, anh đã lên tình ca mới viết tặng em tình yêu nhỏ bé la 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 la. Yêu một ai là khi từ trong nghĩ sẽ là bao đêm mong, đời em đã vui hơn xưa vì ta đã gần bên nhau. Cầm cây đàn trên tay anh đấy, anh đã lên tình ca mới viết đây tặng em tình yêu nhỏ bé la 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 la. Love you, aha, kiss you, kiss you. Love you, aha, kiss you, love you, aha, kiss you, love you. Love you. Đám cưới em là cô dâu, đám cưới chủ sẽ là anh. Và sau một ngày mình sẽ là một gia đình, là cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi xinh. Hạnh phúc ta cùng nâng ly, cầu chúc trên con đường đi. Ngập tràn tình yêu mình chia sát bao vui buồn, ta bên nhau tới đầu bạc răng long. Ngày cưới hạnh phúc. Ngồi viết thiệp cưới mà em như mơ, ngồi ngắm anh cưới lòng em vui thẫn thờ. Sau bao nhiêu tháng năm đợi chờ, giờ em rạng rỡ vây cưới cô dâu. Nụ cười mẹ cha nao nức trẻ thơ, bạn bè chúc phúc lòng anh bao bất ngờ. Anh hạnh phúc như chưa bao giờ, nguyện bên em xây ngôi nhà ước mơ. Đám cưới em là cô dâu. Đám cưới chủ sẽ là anh. Và sau hôm nay mình sẽ là một gia đình,
là cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi sinh. Hạnh phúc ta cùng nâng ly. Cầu chúc trên con đường đi. Ngập tràn tình yêu mình che giấu bao vui buồn. Ta bên nhau tới đầu bạc răng long. Ngày cưới hạnh phúc. Đám cưới chủ sẽ là anh. Và sau hôm nay mình sẽ là một gia đình, là cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi sinh. Hạnh phúc ta cùng nâng ly. Cầu chúc trên con đường đi. Ngập tràn tình yêu mình chia rớt bao vui buồn. Ta bên nhau tới đầu bạc răng long. Ngày cưới hạnh phúc. Và Sơn Tình kính thưa toàn thể quý vị, trong niềm vui hân hoan ngày hôm nay khi nhận được cánh niềm hồng từ phía gia đình chúng tôi, quý vị đã mất chút thời gian vàng ngọc của mình cùng về chung vui niềm vui niềm hạnh phúc. Lời đầu tiên cho phép MC Xuân Thanh được thay lời gia đình ông bà chủ hôn, các bạn trẻ Hoài Thanh Sơn Tình cũng như nhà hàng Tiệc Cưới Đúc Thảo xin được gửi đến toàn thể quý vị lời chào, lời cảm ơn và lời chúc sức khỏe trân trọng nhất. Kính thưa quý vị, ngày hôm nay được sự đồng ý của chính quyền địa phương, sự đồng ý của hai bên gia đình và điều đặc biệt các bạn trẻ Hoài Thanh Xuân Tình cảm thấy là cuộc sống tình yêu của mình họ sống không thể thiếu nhau và cùng được vinh quang dắt tay nhau lên lễ đài tình yêu để cùng thể nguyện cho một hạnh phúc tình yêu bay cao. Với nhà hàng Đúc Thảo chúng tôi khi được đón tiếp quý vị là một niềm vinh dự lớn lao. Nhà hàng chúng tôi luôn luôn cùng toàn thể quý vị đồng hành trên con đường hạnh phúc, con đường của tình yêu. Trong niềm vui và hạnh phúc, giờ phút này trân trọng kính mời quý vị hãy cùng hướng mắt về phía màn hình chính của nhà hàng chúng tôi để cùng đón nhận những giây phút yêu thương, những hình ảnh tình yêu tuyệt vời nhất cho tình yêu của các bạn trẻ Hoài Thanh và Xuân Tình. Từ ngày qua anh đã đi rất xa, để lại mình em trong đêm buồn tênh, chỉ em với em. Tại vì sao anh ở nơi chốn này mà tìm em luôn mơ về anh như phút ban đầu. Anh có thấy những lúc em nói, anh có thấy những lúc em buồn, mà về anh từng giờ mong chờ anh thân thờ, chỉ muốn thét lên rằng em nhớ anh. Trong tim em mơ về anh, và đêm thầm mơ về anh. Bên anh người có chưa biết về bao buồn vui mà em đã qua. I wanna wanna get your love, never want you to let go. Cause I believe we belong together. Và nếu như anh buồn, em sẽ đôi bên.
thì những lời chỉ bảo chăm sóc từ phía hai gia đình là điều không thể thiếu trong thời khắc tình yêu đẹp nhất của robot trẻ. Cho phép ban tổ chức chúng tôi xin trịnh trọng được kính mời về phía họ nhà gái cũng là gia đình ông bà chủ hôn. Chúng tôi trân trọng kính mời ông bà Lê Đình Huân, Nguyễn Thị Nguyệt cùng vị đại diện của gia đình mình. Về phía họ nhà trai, chúng tôi trân trọng kính mời bà Hoàng Thị Thân cùng vị đại diện của gia đình mình. Xin mời quý hai gia đình cùng trở về với sân khấu tình yêu để hiện diện và chúc mừng. Niềm vui, niềm hân hoan của gia đình chúng tôi giờ phút này đã được nhân đôi lên gấp nhiều lần trước sự quý chính của lễ quý vị, và đặc biệt là các bạn trẻ hoài thanh xuân tình thật hạnh phúc biết bao khi được chứng kiến của quý vị, đặc biệt là quý hai gia đình. Vâng, trong niềm vui hạnh phúc giờ phút này, ban tổ chức chúng tôi xin trân trọng được tuyên bố buổi lễ vô quy của hoài thanh và xuân tình xin phép được bắt đầu. Xin chúc mừng quý hai gia đình, chúc mừng tình yêu của các bạn trẻ. Vâng, kính thưa quý vị, theo sự thống nhất của hai gia đình chúng tôi, trong niềm vui hoan ngày hôm nay được mời quý vị cùng về chung vui niềm vui, niềm hạnh phúc, và niềm vui ấy đang được nhân đôi rất nhiều lần. Giờ phút này thì trân trọng kính mời quý vị sẽ cùng lắng nghe những lời tâm tư tình cảm từ phía vị đại diện cho họ nhà gái cũng là gia đình ông bà chủ hôn ngày hôm nay sẽ đại diện cho hai gia đình chúng tôi trong mối tình thông gia có lời chào, lời cảm ơn. Trân trọng kính mời quý vị chúng ta cùng lắng nghe. Vâng, trước hết thay lời cho chú Mừ, hai cháu và họ nội xin gửi lời chào, lời chúc tốt đẹp nhất đến với tất cả quý vị có mặt trong hôm nay. Vâng, quả thật hôm nay là một ngày vui, ngày sung sướng của ông bà Hân Nguyệt, và là ngày trăm năm hạnh phúc của hai cháu thân tình. Gia đình chúng tôi rất vui mừng, rất sung sướng được đón tiếp tất cả các quý vị đã mang đến cho gia đình một niềm vui, một niềm hân hoan, tạo cho gia đình một niềm phấn khởi. Thay lời cho chú Mừ với Hồ Đồi xin gửi lời chân thành cảm ơn đến tất cả các quý vị có mặt trong hôm trường hôm nay. Các quý vị đã đến và mang đến cho gia đình một niềm vui, một niềm hạnh phúc. Chúng tôi không biết nói hơn, chân thành cảm ơn. Cùng nhân dịp trước thêm năm những giờ 2017, kính chúc tất cả các quý vị mạnh khỏe, hạnh phúc và thành đạt. Xin chân thành cảm ơn. Một lần nữa xin được thay lời hai gia đình, đặc biệt là quý vị khách, xin cảm ơn những lời phát biểu tâm tình của viện diện cho hai gia đình chúng tôi trong mối tình thông gia.
Và để chị anh lớn nhiệt tình, xin mời các bạn trẻ giờ phút này hãy cùng trở về với tháp bánh huyền đường để cùng chung tay các chiếc bánh tình yêu. Xin mời các bạn trẻ. Vâng ơi, kính thưa quý vị đã được chứng kiến các bạn trẻ hoài thay chân tình chung tay các chiếc bánh hạnh phúc, chiếc bánh của tình yêu. Vâng, xin chúc mừng hạnh phúc, chúc mừng tình yêu. Và xin mời các bạn trẻ hãy cùng trở về với bác Hiền quê hương để tiếp tục góp những ly điều đồng, ly điều của Thủy Chung và Đức Hiếu. Xin mời các bạn trẻ. Giờ phút này là giờ phút hạnh phúc, giờ phút tình yêu tuyệt vời nhất cho tình yêu của các bạn trẻ hoài thanh xuân tình. Những dòng hiệu đồng từ phố đỏ con tim đang được hòa quyện vào nhau, minh chứng cho tình yêu của các bạn trẻ chúng ta sẽ mãi mãi được hòa quyện vào nhau như nước sông biển lớn. Xin chúc mừng hạnh phúc, chúc mừng tình yêu. Xin cảm ơn và xin mời các bạn trẻ giờ phút này hãy cùng dâng điệu lên quý cha mẹ để thay cho lời đền đáp nghĩa nặng ơn sâu. Vâng, kính thưa quý vị, và giờ phút này quý vị đã được chứng kiến nhiều bạn trẻ lên những ly điệu tình yêu dâng lên cha mẹ để thay cho lời đền đáp nghĩa nặng ơn sâu. Xin chúc mừng và xin mời chúc mừng tiếp tục dâng điệu cho vị đại diện họ nhà gái. Xin mời bố mẹ hãy cùng nhận điều của các bạn trẻ. Vâng, xin chúc mừng ạ. Và xin mời các bạn trẻ hãy cùng cầm hai lý điều của chúng tôi trở về vị trí trung tâm để cùng chung tay với gia đình trong niềm vui hạnh phúc. Xin mời các bạn trẻ. Xin mời các bạn trẻ hãy đứng nhìn vào nhau ạ. Đứng nhìn vào nhau ạ. Cầm điều bằng tay phải và hãy tròn tay nhau qua tượng trưng cho một lời mời ước tình yêu. Thưa quý vị, giờ phút hạnh phúc chính là giờ phút này. Và xin mời quý vị hãy dâng cao ly của mình lên để cùng chúc mừng tình yêu, chúc mừng tình yêu gia đình chúng tôi ạ. Xin mời quý vị ạ. 4, 2, 3, chúc mừng. Xin chúc mừng và xin mời quý vị hãy dâng cao ly của mình lên để cùng chúc mừng tình yêu, chúc mừng tình yêu hạnh phúc hoài thanh xuân tình và đất nước hai thầy chúng tôi trong mối tình thân gia. Vâng, giờ phút này xin mời quý hai thầy hãy bước lên một bước cùng lên hiện thì thân gia của mình ạ. Xin chúc mừng thưa quý hai thầy, ngày hôm nay quý ông bà đã chọn nhà hàng chúng tôi làm nơi yêu thương. Nhà hàng chúng tôi có món quà dâng tặng cho các bạn trẻ làm kỷ niệm cho ngày hạnh phúc. Xin mời các bạn trẻ hãy cùng nhận quà của chúng tôi thay cho lời chúc mừng ạ. Vâng, một lần nữa xin được chúc mừng hạnh phúc, chúc mừng tình yêu. Và xin mời các bạn trẻ cùng quý hai gia đình hãy đến từng bàn để chung chia niềm vui niềm hạnh phúc. Xin cảm ơn và chúc mừng. Quá chịu chơi tiếng nổ vang ai đám cưới qua mời thì khăn đóng áo dài đi nhậu kén mừng cô sáu đầu xuân thêm chú rể bên gia đình anh tám có cô dâu hai ông bà hạnh phúc hết như nhau hai trẻ đẹp đôi thì cô chú cũng đẹp lòng. Chén rượu này tôi xin chúc cho đàn trai, chén thứ hai tôi xin chúc cho đàn bà. Nè nè anh tám tôi mời anh một chén, nè cô sáu cùng ly ta rót rèn. Riêng ly này tôi chúc trao tầng la, riêng ly này tôi chúc khai giai nhân, chúc hết làng ta đều ăn tết cái rần rần. Xin mời
mình khang trang, tưng bừng gà cưới khiến chúng tôi cũng rộn ràng. À, cô nào ở quá, anh nào mà ở giá năm mới mừng ăn ra. Tôi thề sông pha qua nhà mai mối cho ấm thêm cái tình già. Uống ly này ly tôi hết rồi đây, đám cưới vui ai đâu có là đầy. Nè anh bám nhìn hoài chi chỉ sao già, cùng lây với bà xuôi đi cái đà. Xuân năm này anh đám cưới cho con, sang năm rồi anh cưới tiếp cho vui. Xuân của lòng ta là không có tuổi già. Heaven to touch. I wanna hold you so.
At long last, love has arrived. I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Pardon the way that I stare. There's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. No other words left to speak. And if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off from you. Thank you.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
gửi gắm cháu về làm dâu gia đình, làm vợ của cháu Tinh. Thì cũng rất mong muốn là các vị Hà Nội, bà con thân tộc ở Hà Nội là dạy bảo. Làm dâu ở Tinh thì sự quan tâm như thế này, thời tiết thì mưa gió nhưng tình cảm gia đình, tình cảm hoạt động đầy đủ, cũng như niềm vui gặp ở đấy thì thay mặt cho hàng gái thì thành thành cảm ơn từ gia tộc, gia đình, bạn bè, anh em cùng công ty sự quan tâm gặp gỡ hôm nay để giúp cho cháu mình đi hành động về tương lai. Thank you.
tôi khát khao trao nhau tin yêu ngọt ngào. Sao đôi ta cứ hoài ngập ngừng khi đôi tim dùng tiếng yêu thương. Đừng ngại chi vì từ bấy lâu lòng thầm mơ được sánh đôi. Dẫu có nắng hay mưa mai sau dòng đời cuốn xoay lắm lúc đôi ta giận hờn mang bao lỗi lầm. Dù mai sau mình ra nua thì tình anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Sẽ mãi chia chia cho em một đời về sau, mãi vẫn tin cho em một bờ vai ấm êm. Khi em yêu lòng khi em mỏi mệt, anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Trên trời anh không biết cuộc đời mãi ra sao, dù xa lâu dù ra sao thì anh vẫn luôn có một người luôn bên cạnh anh mãi thôi. Anh không biết yêu em sao cho vừa, anh không biết ngọt ngào hay chẳng sao. Tình yêu anh dù không mấy lời nhưng lòng anh biết ý nghĩa cuộc đời này là khi có em. Và em ơi, điều anh biết là mỗi khi em cười là bao nhiêu phiền lo trong đời biến tan. Và em ơi, điều anh biết là nỗi nhớ tới bời lúc em rời xa chốn đây em giận anh. Và em ơi, điều anh biết là lắm khi đau lòng vì anh vô tình cho em buồn
xót xa. Và em ơi, điều anh biết là không cần câu hứa đã yêu hôm nay, yêu nhiều hơn lúc xưa. Anh trông thấy bao bông hoa trên đời, anh không thấy người nào xinh hơn em. Vì anh yêu trọn đôi mắt này, yêu trọn tâm trí, chỉ xin một đời này được che chở em. Những chùm hoa xinh xắn
buồn hoang sẽ thi cho những lời cầu chúc tốt đẹp nhất, những tình cảm lòng ấm nhất của ngày mình tìm cũ khách sạn Hàm Lâm. Xin gửi tới thư sĩ ca bộ của vua dâu và chú rể cùng mời đại diện cho ngày vui vô ngang. Và một lần nữa chúng ta sẽ cùng chúc hôn vợ đại chúc bà phúc lộc về nhà con cháu đồng vui. Kính thưa quý vị, ngày hôm nay hai bên gia đình cùng cô dâu chú rể rất vinh dự và tự hào khi quý vị đã đáp lại lời mời từ những cánh tiệp hồng hai gia đình đã gửi trao, cùng tới đây chung vui chúc mừng. Và để đáp lại tình cảm thân thương của toàn thể quý vị, ngay sau đây vị đại diện của gia đình sẽ có đôi lời phát biểu. Vâng, và sau đây xin được trân trọng kính mời ông Lưu Xuân Sâm sẽ đại diện cho họ nhà trai sẽ có đôi lời phát biểu tình cảm của hôn trường. Xin được trân trọng kính mời. Được sự đồng ý của hai gia đình, hôm nay ngày lành tốt, gia đình chúng tôi tổ chức lễ cưới hôn hai cháu Xuân Tình Xuân Chuyên cùng với Hoài Thanh. Thay mặt cho hai họ, tôi xin gửi tới lời cảm ơn sâu sắc tới quý vị, chúc hai cháu là trong năm hạnh phúc, trước thêm năm mới xuân Đinh Dậu năm 2017, xin chúc quý vị đón một Tết vui tươi, đầm ấm, hạnh phúc. Xin chân lòng cảm ơn. Xin được chân thành cảm ơn những lời phát biểu của vị đại diện đến với chúng ta từ quý thất tập hòa nhà trai. Và ngay sau đây, xin được trân trọng kính mời lên sân khấu ông Lê Đình Hè, vị đại diện của quý thất tập hòa nhà gái, sẽ có đôi lời phát biểu. Xin được kính mời ông. Vâng, kính thưa quý ông, quý bà, kính thưa các vị đại diện cho Hà Nội, kính thưa toàn thể bạn bè thân hữu của hai gia đình và của hai cháu Xuân Tình và Hoài Thanh. Quả thật hôm nay là ngày vui, ngày hạnh phúc của hai cháu, gia đình và họ ngoài chúng tôi rất sung sướng, hạnh phúc được sự đón tiếp quý báu của họ nội và được sự đón tiếp rất nhiệt tình của bạn bè thân hữu của hai gia đình. Thay mặt cho họ ngoại, tôi xin chân thành cảm ơn tất cả các quý vị có mặt trong hôm trường hôm nay và cùng trước thêm năm mới Đinh Dậu 2017. Kính chúc tất cả các quý vị mạnh khỏe, hạnh phúc, an khang, thịnh vượng. Xin chân thành cảm ơn. Xin được chân thành cảm ơn những lời phát biểu chân tình mà đại diện của hai gia đình đã gửi trao. Và ngay phút này đây, để minh chứng cho tình yêu và hạnh phúc, xin mời cô dâu chú rể chúng ta hãy cùng dìu tay nhau tiến về phía thắp bánh, chung tay nhau sẻ chia những chiếc bánh hồng. Xin được kính mời.
lính cưới khách sạn Hoàng Long xin được chúc cho tình đồng già tình trạng của hai bên gia đình và chúc cho cô dâu chú rể trăm năm tình lộc hán bạc đầu nghĩa thung thề. Và sau đây xin mời hai bên gia đình và cô dâu chú rể chúng ta hãy cùng tìm nhau tiến về phía khách sạn tiền cùng đón nhận những lời chúc mừng. Một lần nữa xin được trân trọng kính mời, xin chúc mừng và xin chân thành cảm ơn. Trước tiên như lời hứa với vợ là phải đi du lịch quá. Chắc là ra nước ngoài nhỉ. Vì cả hai đứa đều có đam mê là đi du lịch. Rồi sau đó là sinh nhiều đứa con. Ba trở lên. Anh cũng là một ca sĩ nghiệp dữ rồi. Nhưng mà hát này phải có nhạc mới hát được. Anh chạy anh cũng hát được. Hôm nay xin khách bà xã bà sáu hát cho ba nhiều bài hơn. Hôm nay nghe 15 tháng 1 anh cũng phải thì hai đứa được về chung một nhà là xin cảm ơn bố mẹ và sinh thành đã và nuôi con trưởng thành. Rồi cảm ơn Thái Hồ đã ủng hộ đỡ đi kết nối với nhau. Chắc là cũng phải là tôi là tất cả mọi chủ đề như vậy đều có chung một cảm xúc là xúc động và có hơi run vì chính thức làm chủ đề. Tớ sẽ nhập xong của nhau ngày càng tận tình chú đạo hơn nữa. Say trên bước đường dài, như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta sẽ về chung một nhà. Dù rằng có dông mưa gió, ta cũng đón ngày mai. Ta thường nghe sau cơn mưa lá trên xe nắng lạnh, như lời hứa anh.